Giờ em chỉ muốn buông bỏ tất cả thôi à. Em thấy anh với em cứ hận thù nhau vậy hoài. Anh mệt, em cũng mệt nữa. Giờ em chỉ muốn bình yên thôi. Với lại anh cũng biết đó, anh là người đàn ông đầu tiên của em còn gì. Hận thì cũng có hận thiệt, nhưng mà là do em yêu anh thôi mà. Anh hiểu mà đúng không? Làm lại từ đầu.